Ngày hôm nay Uyên sẽ pack đồ để đi Toronto. Trong vlog ngày hôm nay, Uyên sẽ ghi lại cuộc hành trình chuẩn bị cho chuyến du lịch đầu tiên của mình đến Toronto. Từ khâu săn vé máy bay, đặt chỗ ở, thuê xe và tất tần tật những điều thú vị khác đang chờ đón mình phía trước. Bật mí là sẽ có rất nhiều những kinh nghiệm du lịch quý báu mà Uyên đúc kết để dành tặng mọi người trong cái clip này đó nha. Còn chần chờ gì nữa, cùng Uyên cất cánh thôi. Sau hơn 1 năm rưỡi làm việc chăm chỉ thì cuối cùng Uyên cũng quyết định sẽ tự thưởng cho bản thân mình một chuyến du lịch. Không cần phải quá xa đâu nhưng mà cũng không được quá gần. Vừa là để mình tự healing, hồi phục lại cơ thể và tinh thần, cũng vừa là một cách để giúp mình thổi một làn gió mới vào cuộc sống và để tránh bị burn out trong công việc nữa. Nhìn lại thì Uyên cũng đã bắt đầu đi làm ở Canada được một khoảng thời gian rồi, và mình nhận ra rằng dù mình có yêu công việc của mình đến mấy thì cũng sẽ có một cái khoảng thời gian nào đó cơ thể của mình mệt mỏi và báo hiệu cho mình biết rằng là chị Uyên ơi, phải dừng lại thôi, bọn em mệt lắm rồi và bọn em cũng cần được nghỉ ngơi. Và thế là có chuyến đi ngày hôm nay. Uyên thì rất là thích cái cảm giác mà mình ngẫu hứng xách ba lô lên và đi, nên thường thì phong cách du lịch của Uyên cũng khá là gọn nhẹ và đơn giản. Thì mình chỉ mang theo một vài bộ quần áo hàng ngày thôi này. Một số vật dụng cá nhân như là đồ skincare và make up thì lưu ý nhỏ với những bạn nữ giống như Uyên là với những cái đồ đựng chất lỏng như là sữa rửa mặt, dầu tóc hay là nước tẩy trang vân vân, khi mà tụi mình muốn đem lên máy bay á, thì phải đựng trong những cái hũ có dung tích tối đa chỉ được là 100ml thôi. Và thường tất cả những cái món có chứa chất lỏng thì Uyên sẽ đều bỏ nó vào một cái túi trong suốt như thế này để nhân viên an ninh dễ check. Ngoài ra thì tổng dung tích của tất cả các món chất lỏng đều không được quá 1 lít. Nếu như mà bị dư thì sẽ phải để lại sân bay, rất là lãng phí à. Và cuối cùng thì Uyên sẽ bỏ tất cả những cái món này vào một cái ngăn riêng để dễ dàng lấy ra khi mà mình qua cổng an ninh. Cuối cùng là laptop và những cái món đồ điện tử như là pin, camera, máy ảnh thì mình cũng sẽ bỏ nó vào một ngăn riêng luôn để khi mà qua cổng an ninh cũng sẽ cực kỳ thuận tiện. Vậy là xong, giờ chỉ cần lấy passport rồi xách ba lô lên và đi thôi. Nên thường thì khâu pack đồ chỉ tốn của Uyên có khoảng một buổi sáng là xong. Tuy nhiên thì giai đoạn cần phải lo hơn phải kể đến khoảng thời gian 1 tháng trước ngày bay. Đó là lúc mà Uyên cần phải lên plan để làm sao có được một chuyến đi trọn vẹn và ý nghĩa nhất. Như đầu tiên là phải xin nghỉ ở chỗ làm trước nè. Không biết ở chỗ làm của mọi người thế nào, nhưng mà với công ty của Uyên thì mình sẽ luôn cố gắng xin vacation trước ít nhất là khoảng 2 tháng để công ty có thời gian sắp xếp nhân sự cho cái sự vắng mặt của mình. Hôm nay thì Uyên sẽ ngồi tập trung để săn vé máy bay, cũng như là nhân tiện mình cũng sẽ chia sẻ luôn một vài cái tip mà Uyên hay áp dụng để có thể săn được vé bay giá tốt nhất. Thì với những cái chuyến bay nội địa như thế này, thời điểm lý tưởng mà Uyên sẽ bắt đầu canh vé là khoảng từ 1 đến 2 tháng trước chuyến đi. Còn với những cái chuyến đi dài như bay quốc tế thì mình sẽ tập trung canh trong khoảng thời gian từ khoảng 2 đến 3 tháng trước chuyến bay. Thường thì những chuyến bay cuối tuần nó sẽ rẻ hơn, và nếu như mà chuyến bay của mình nó nằm ngoài các dịp lễ như là Christmas hay là nghỉ hè thì giá vé sẽ còn tốt hơn nữa. Về cách thức săn thì Uyên hay sử dụng Google Flights để so sánh giá vé giữa các ngày bay cũng như giữa các hãng bay trong cùng một ngày với nhau. Giao diện của Google Flights thì khá là dễ nhìn và lọc giá, nên là Uyên cũng đã chỉ cho khá là nhiều bạn bè bên này dùng thử, và gần nhất là có anh họ của mình cũng vừa mới đặt một chuyến bay về Việt Nam trong tháng tới luôn. Và khi sử dụng Google Flights thì Uyên cũng có lưu ý một cái fact là thỉnh thoảng mua 2 vé một chiều riêng biệt nó sẽ rẻ hơn là mình mua một combo vé khứ hồi. Nên đằng nào mình cũng lỡ mất công tìm vé rồi thì Uyên thường sẽ thêm một bước nữa, đó là chuyển sang option tìm vé một chiều rồi so sánh với vé khứ hồi xem 2 vé một chiều nó có tiết kiệm hơn được của mình thêm mấy tô phở nữa hay không. Ở Canada thì Uyên có thấy 2 hãng bay khá là phổ thông và có giá tiết kiệm nhất là hãng Flair nè và hãng Lynx. Thì 2 hãng này dành cho học sinh, sinh viên và cũng vừa phải để có thể đáp ứng được những cái chuyến đi chơi bất tử của Uyên nữa. Nên nếu bạn cũng thuộc team thích đi du lịch kiểu gọn nhẹ, đơn giản mà không cần phải quá lít kích á, thì có thể cân nhắc 2 hãng bay này nha. Thường thì các hãng bay sẽ cho mình đem lên máy bay một cái ba lô cá nhân miễn phí mà không cần phải mua hành lý xách tay, nên lại tiết kiệm được thêm một khoản nữa.
Uyên thì đó giờ đi du lịch ngắn hạn, mình cũng chỉ có nhu cầu mang theo một cái ba lô ở phía sau lưng, nên coi như là tiền hành lý là không đồng. Còn về chỗ ở thì đây sẽ là lần đầu tiên Uyên sử dụng Airbnb để đặt phòng luôn. Mặc dù Airbnb từ lâu đã rất là phổ biến ở Canada và được ưa chuộng bởi những bạn trẻ như tụi mình rồi, nhưng mà đến tận hôm nay thì Uyên mới có dịp được trải nghiệm. Bởi vì trước giờ một là mình ở nhờ nhà người quen, hai là mình book khách sạn, và chắc là Uyên sẽ dành ra hẳn một cái clip riêng để review về những cái căn hộ Airbnb mà mình sẽ ở trong những ngày sắp tới đi ha. Trên mặt bằng chung thì thường giá thuê Airbnb sẽ luôn rẻ hơn thuê khách sạn, nhưng mà Uyên thì lại thấy nó tiện ích hơn rất là nhiều luôn, khi mà tụi mình có thể sử dụng được không gian bếp nè, không gian phòng khách và phòng ăn một cách rất là chủ động, và cảm giác nó rất là giống như là mình đang ở nhà của mình vậy á. Mới đó mà đã đến ngày khởi hành rồi. Hôm nay là ngày mình ra sân bay và hiện tại Uyên đang rất là háo hức luôn mọi người ạ. Buổi chiều hôm nay quá là trong xanh luôn. Thank you mom, have a good day. Hè tới mọi người bắt đầu đi du lịch cho nên là hơi đông mọi người ạ. Ui, bữa nay có cái này mới hả ta? Hãng Fly hôm nay có thêm màn này nữa mấy bạn. Bỏ ba lô cá nhân vào cái ô trên mà không vừa là tụi mình phải mua hành lý xách tay, còn bỏ xuống dưới mà không vừa luôn là phải mua hành lý ký gửi. Mọi người đi hãng Fly thì nhớ lưu ý cái này nha. Còn mấy hãng khác theo như Uyên thấy tại sân bay là không có. So it just mean like if we had the carry-on pay, so we can do it online. Okay. Alright, thank you, ma'am. Có không được smooth lắm ở khâu check-in, nhưng mà thôi không sao. Cùng tiến vào cổng an ninh thôi. Nè, chuyến bay của mình là cổng số 7, 5 giờ 10. Uyên đang có mặt tại sân bay Winnipeg và mình vừa mới vượt qua cổng an ninh xong. Bây giờ việc đầu tiên Uyên làm đó chính là đi mua Starbucks. Bây giờ Uyên chỉ cần ngồi chờ để đến giờ lên máy bay thôi. Sẵn tiện ngắm cảnh bên ngoài luôn, vì hôm nay thời tiết quá là đẹp, như để ủng hộ chuyến đi của mình vậy. Và bây giờ thì Uyên sẽ lên máy bay đây. Hẹn gặp mọi người trong 2 tiếng sắp tới nha. Trời, tới mất tiêu rồi. Thế nhưng mọi người, và Uyên vừa mới hoàn thành chuyến bay dài gần 2 tiếng rưỡi, và bây giờ mình đã có mặt tại sân bay ở Toronto rồi nè. Bây giờ thì bụng Uyên đang rất là đói, cho nên là chúng mình cùng đi ăn thôi. Let's go. Trời ơi, sân bay ở Toronto nó rộng gì đâu luôn á mấy bồ. Và nó đã đánh dấu cho 2 tiếng bị lạc thảm họa của Uyên tại chỗ này. Bây giờ mình đang không biết là phải nên đi đâu luôn mấy bạn. Nãy mà mình có gọi điện cho bạn nhân viên chỗ đặt xe thì bạn đó bảo phải đến Viscal Station, mà bạn nó nói cũng khó nghe với chỗ đó ồn quá nên mình cũng không có nghe rõ là phải đi đâu để đến ở đó. Bây giờ nhiệm vụ là phải tìm được cái chỗ để pick up xe mà mình đã đặt thuê trước đó. Xe thì Uyên đã đặt trước thông qua hãng bay cái lúc mà mình mua vé máy bay rồi, nhưng mà lúc mà Uyên gọi cho hãng thì người ta bảo mình phải đi đâu đó, một cái chỗ lạ quắc mà mình không biết ở đâu luôn, và hỏi người này người kia thì mỗi người chỉ một hướng, mà mình cứ đi theo người này thì mình lại lạc mất cái chỗ lúc ban đầu, rồi người kia lại chỉ mình đi ngược lại cái chỗ mà mình vừa mới xuất phát. Người thì chỉ mình đi xuống hầm, người thì chỉ mình ra Viscal Station, người thì chỉ mình xuống mấy cái chỗ mà mấy cái xe thuê hay đậu. Khúc này đúng kiểu là tuyệt vọng luôn rồi mấy bạn. Vừa đói vừa mệt mà vừa không biết phải làm sao, không biết phải đi đâu hết. Lúc này đúng nghĩa là Uyên chỉ đi theo con tim mách bảo thôi, và không biết là tối nay mình có được về nhà hay không nữa. Lúc này may sao mà Uyên tìm được một chú cũng đang đợi xe giống như mình.
cũng là chiếc xe van màu trắng xanh lá cây hãng Economy như cái mà bạn tổng đài viên vừa mới gọi cho Uy lúc nãy. That's a lot of study, a lot of money. Toronto, so we have some family. Coming here. Oh wow. Và cuối cùng thì vị cứu tinh của bọn tôi cũng đã đến. Đây là lần đầu tiên Uyên thuê xe ở Toronto nên đúng là còn quá nhiều cái bỡ ngỡ luôn. Thì cái xe này giờ sẽ chở tụi mình đến chỗ để pick up cái xe mà tụi mình thuê. Tôi đã xuống xong. Đi lấy xe. Đâu? Và bây giờ là 12 giờ 43. Bây giờ thì bọn mình sẽ đến hội ngộ cùng những người bạn khác trong chuyến hành trình của tụi mình. Và đây sẽ là show mukbang đầu tiên trong chuyến đi Toronto của Uyên. Hôm nay là một ngày khá là dài và cơ thể của Uyên thì cũng đã khá là mệt rồi, nhưng mà tinh thần của mình thì vẫn rất là phấn khích. Nên là ngày mai Uyên sẽ cho mọi người xem một Toronto chi tiết hơn nha. Còn bây giờ thì good night. Nếu mà ăn muốn ăn mấy món mà nó đậm Việt Nam như kiểu canh chua hay là ớt chiên